Dạ mình vào nha cô. Ừ. Ok. Con chào thầy Từ Thông. Xin chào tất cả các bạn đang theo dõi kênh Tâm hỏi Tâm đáp của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng bắt đầu với hai câu hỏi rất là dễ thương của hai bạn trẻ. Dạ. Bây giờ thì xin mời bên kỹ thuật cho biết câu hỏi đi ạ. Dạ con xin đọc câu hỏi thứ nhất ạ. Dạ thì câu hỏi thứ nhất là đến từ một bạn 25 tuổi. Thì câu hỏi là: thưa quý thầy, quý sư cô, con đang năm nay 25 tuổi. Con vừa tốt nghiệp đại học và đang tìm kiếm việc. Quê con ở Tiền Giang. Từ thời bà ngoại con đã là một Phật tử thuần thành. Từ nhỏ thì con cũng được bà ngoại và mẹ dẫn đi chùa. Bà ngoại con thì thường dạy con nhiều thứ và lúc nào cũng nói con là phải biết thành tâm, biết ơn. Nhưng mà con thấy trong bản thân con cũng như các bạn và mọi người thì cái từ cảm ơn càng ngày càng sáo rỗng và dạng cho có. Vì vậy càng ngày con càng ít và ngại nói cảm ơn vì cứ thấy nó giả giả sao sao ấy. Con rất là muốn biết làm cách nào để mà trong con thật sự có sự biết ơn, để con nói lời cảm ơn mà không bị ngượng nghịu. Dạ đây là câu hỏi thứ nhất ạ. Câu hỏi thứ hai con sẽ trình bày sau. Rồi, cảm ơn bạn, cảm ơn ban biên tập của chương trình. Có một cái bạn trẻ mà đặt vấn đề về cái lòng biết ơn thật là đáng quý, đúng không thầy Từ Thông? Con nghĩ là rất là thú vị và cũng rất là xúc động, bởi vì là cái lòng biết ơn đối với rất là nhiều các bạn trẻ hiện nay ấy, gần như là hơi bị là gọi là hàng hiếm đấy ạ, hàng hiếm. Nhiều khi chính bản thân con cũng thấy là cái từ cảm ơn nó thốt ra là từ cổ họng đi ra thôi. Còn cái mà người ta biết ơn thực sự, có một cái sự biết ơn tận đáy lòng thì càng ngày nó càng bị ít. Và có một cái bạn trẻ mà đặt ra một cái vấn đề là làm sao để bạn đó thực sự bên trong mình có cái lòng biết ơn, thì con nghĩ đấy là một cái câu hỏi hay, đúng không thầy? Dạ. Thế bây giờ xin Và mời thật lễ. bạn, dạ, xin mời bạn cùng với tất cả các bạn đủ nhân duyên để chúng ta nghe chia sẻ từ thầy Từ Thông về cái vấn đề này, cái vấn đề rất là thú vị. Dạ, con mời thầy ạ. Dạ, cảm ơn chị cho số. Cảm ơn à, bạn đã đặt câu hỏi. Đây là một câu hỏi là rất là thực tế, vấn đề của thời đại, của xã hội hiện đại. Ờ, Như là bạn biết đó thì ở đây chúng tôi ở trong cái chương trình này á, đều là học trò của Thiền sư Nhất Hạnh. Một ờ, gọi là một ờ, gọi là cha đẻ của chánh niệm. Chánh niệm là một từ chuyên môn của Phật giáo để nói về cái trạng thái tỉnh thức. Và theo cái kinh nghiệm thực tập của bản thân thầy Từ Thông đó, thì khi mà mình thực tập tỉnh thức, mình thực tập chánh niệm đó, mình thắp sáng ý thức tỉnh giác trong đời sống của mình, trong từng hoạt động, trong từng cái tiếp xúc, trong từng cái ờ, yếu tố của sự sống, thì mình tiếp xúc đủ đủ tỉnh thức và đủ sâu đó. Đủ tỉnh thức thì tự nhiên nó sâu, và đủ sâu ấy, thì tự nhiên cái lòng biết ơn của mình nó nở ra, như là đất nó nuôi cái cây đủ á, thì cái cây nó ra hoa và nó ra trái thôi. Thì cái hoa trái của lòng biết ơn đó,
thì nó phải được nợ bằng cái năng lượng, bằng cái sự nuôi dưỡng của chánh niệm, tỉnh giác, tỉnh thức, thì nó kết nối được cái sự sâu sắc ở trong lòng của mình. Và đó, cái chất liệu đó đó thì trong truyền thống đạo đức, truyền thống đạo đức của người phương Đông mình, nhất là người Việt Nam mình, gọi đó là tình nghĩa, hoặc là ân nghĩa, hoặc là ân tình. Ân tình. Và ân tình là một trong những cái điểm thực tập rất là rất là quan trọng của đời sống của thầy Từ Thông từ gần 20 năm này. Tức là có một cái đợt thì thầy Từ Thông cũng rơi vào tình trạng khủng hoảng về cách đây 20 năm thì là 20 mấy tuổi, 25 tuổi, thì đó là cái giai đoạn khủng hoảng rất là nhiều, rất là lớn, và có rơi vào cái tình trạng nguy hiểm. Nhưng mà cũng có rơi vào tình trạng fall in love. Nhưng mà sau đó thì nó đi qua, và khi nó đi qua đó thì khi mà nhìn lại cái sự cố đó, cái biến cố tình cảm đó, thì thầy Từ Thông thấy là mình không có ghét bỏ người ta, mà mình rất là mang ơn người ta. Mình được học một cái bài học về đời sống tình cảm. Phải cái trong cái khoảng thời gian đó mình đã có những cái ứng xử như thế nào, và mình đã làm phiền người ta như thế nào, người ta đã làm khổ mình như thế nào. Tất cả nó đều cho mình một bài học hết. Và khi mình ý thức được cái bài học đó, mình nhờ cái người đó, nhờ cái đối tác đó, đối phương đó, mà mình học được bài học đó, mình ý thức được cái điều đó, thì trong lòng mình nó nở ra cái bông hoa ân tình. Và cái người đó trở thành là cái người ân tình của mình suốt đời, bởi vì mình đã được học bài học của đời sống tình cảm và cái đời sống ứng xử một cách rất là thực tế, rất là sâu sắc. Và cái người đó trở thành là một cái người rất là mình rất là mang ơn. Và cái dịp 2012, khi mà thầy Từ Thông có dịp đi qua Pháp, trong cái đợt kỷ niệm 30 năm Làng Mai á, thì sau đó được lên Sân Cốc, nơi ở của Thiền sư Nhất Hạnh, để thăm và để được chơi ở đó, và để đọc hồi ký của Thiền sư Nhất Hạnh được cất ở trong Sân Cốc, nơi một cái thư viện riêng của Thiền sư Nhất Hạnh, và không được phép đem ra khỏi cái không gian đó. Và chỉ có các thầy, các sư cô mới được phép tới đó để ngồi ngay đó và đọc ở đó. Và sau này thì cái hồi ký đó theo ý chỉ của Thiền sư Nhất Hạnh thì không được xuất bản. Nó chỉ được lấy ra một ít thông tin để viết thành cái hành trạng của Thiền sư Nhất Hạnh thôi. Còn nguyên bản thì không có được xuất bản. Mà may mắn đợt đó đọc, thầy Từ Thông rất tranh thủ đọc trong một tuần, rất tranh thủ mà đọc cũng không hết được. Chỉ đọc những cái đoạn rất là quan trọng thôi, và mình rất là hạnh phúc để mình được biết cái cuộc đời của thầy của mình, nó đã đi qua những cái giai đoạn như vậy, và cũng có cái giai đoạn fall in love như vậy. Thiền sư Nhất Hạnh cũng đã từng trải qua một cái cuộc tình rất là trong sáng, nhưng mà cũng rất là bi thương, rất là có nhiều khó khăn đó. Mặc dù cái thế hệ mà đó thì cái nghi lễ giáo nó còn rất là nhiều, nhưng mà theo cái lời văn, theo cái lời kể lại của thiền sư cho học trò nghe, thì cũng có rất là nhiều khó khăn, mà may mắn là thiền sư cũng đã đi qua được. Và mình cũng thấy mình ở trong đó, mình cũng được an ủi, mình cũng được học hỏi. Thì
đó, như bạn thấy đó, thì khi mà mình mình đi qua một cái biến cố là đổ gãy một cái mối tình cảm, một đời sống tình cảm, nhưng mà mình không trở thành hận thù, mình không trở thành ghét bỏ người ta vì người ta không có đi với mình nữa, người ta bỏ mình, bỏ rơi mình, mà người người đó trở thành một cái đối tượng ân tình của mình, là bởi vì mình thấy được người đó đã cho mình những bài học mà có giá trị. Nó làm cái bài học đó, nó làm nên nhân cách của mình, nó làm nên một phần nhận thức của con người mình. Và cái ý thức đó nó làm cho nảy nở cái bông hoa ân tình trong mình, và mình luôn luôn trân quý một cái mối liên hệ đó, của cái đối phương đó. Thì trong đời sống hàng ngày á, mình có thể luyện tập cái lòng biết ơn của mình bằng cái ý thức tỉnh giác, bằng cái đời sống chánh niệm. Ví dụ như đối với đời sống của các thầy các sư cô ở trong chùa đó, thì khi ăn cơm á thì luôn luôn là quán niệm trước khi ăn. Tức là tâm niệm á, có 5 cái điều tâm niệm trước khi bắt đầu cái buổi ăn. Cái điều tâm niệm đầu tiên là thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và công phu lao tác. Mình ý thức là cái thức ăn này không phải là tự nhiên, không phải chỉ đơn giản là mình có tiền mình mua là mình có được, mà nó có được là nó có bằng rất là nhiều công phu lao tác, và nó có rất là nhiều sự góp mặt của cả trời đất, mưa nắng gió, rồi đất rồi nước, bao nhiêu thứ nó góp lại nó mới có được cái thức ăn này cho mình, chứ không phải đơn giản. Rồi bao nhiêu người phải làm việc. à, Chúng ta thấy trong cái thời đại trong cái hồi mà dịch Covid đó, cái chuỗi cung ứng nó bị đứt gãy một cái, là cái sự khủng hoảng rất lớn về cung ứng thực phẩm cho nhất là những thành phố lớn đó. Rất là mọi người đều lâm vào tình trạng rất là khó khăn, rất là khổ đau, rất là thiếu thốn. Bao nhiêu ngày không có được một cọng rau, không đi chợ được, không mua được, có tiền cũng không mua được, chợ cũng đóng, tài xế xe tải cũng nghỉ, không ai về chuyên chở. Nên mình thấy là cái chuỗi cung ứng nó đứt gãy một cái là cả xã hội nó điêu đứng. Cho nên là mình thấy là khi mà mình có được mình một cái thức ăn trước mặt mình, một cái tô phở, hay là một cái dĩa rau xào, hay là một cái bát bún, nó đều là cái sự đóng góp của cả đất trời, của bao nhiêu là công phu làm việc của cả con người. Thì mình ý thức cái điều đó thì mình thấy là rất là đáng trân trọng, rất là đáng trân quý. Thì cái niềm biết ơn tự nhiên nó nở ra thôi, cái hoa biết ơn tự nhiên nó nở thôi. Cái ý thức tỉnh giác đó là cái nền tảng. Cái chánh niệm là cái ý thức chánh niệm là cái nền tảng để cho mình nuôi cái bông hoa biết ơn, lòng biết ơn nó nở ra. Cho nên khi mà mình muốn cảm ơn ai cái gì đó, thì nếu mà mình có thể là thực tập kỹ hơn, là mình hít vào một hơi thật sâu, mình thở ra thật nhẹ, để cho cái ý thức mình nó đầu lại, nó trú lại trong giây phút hiện tại, để cho cái ý thức của mình nó tiếp xúc với cái sự việc mà mình đã vừa mới được tiếp nhận, vừa mới được hưởng thụ, vừa mới được trao cho. Mình ý thức nó sâu như vậy đó, nó kỹ càng như vậy á, thì cái niềm biết ơn của mình nó thực sự, nó thực lòng, nó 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 bắt nguồn từ tấm chân tình của mình, và mình nói ra cái lời biết ơn đó, nó có trọng lượng, nó có sự thật. Và khi mà mình nói ra một cái lời biết ơn mà nó có cái trọng lượng, nó có cái sự thật ở trong lòng của mình, thì nó không phải là làm cho người kia chỉ là vui lòng đâu, mà nó nuôi dưỡng lại chính mình. Khi mà mình nói ra thì mình cũng nghe lại, và khi mình nói ra bằng tấm chân tình của mình thì nó có cái năng lượng của sự chân tình ở trong đó, và cái năng lượng đó nó cũng nuôi dưỡng mình trở lại, và chính mình được thừa hưởng trước hết. Còn người kia thừa hưởng như thế nào thì mình chưa biết, nhưng mà khi mà mình tỏ lộ bằng tấm chân tình của mình thì chính mình được nuôi dưỡng trước.
chính mình được thừa hưởng trước. Khi mình ăn cơm mình cũng rất là dễ dàng để mình thực tập cái sự biết lòng biết ơn đó. Và từ một ngày mình có ba bữa ăn mình đều thực tập mà phát khởi cái lòng biết ơn, thì cái lòng biết ơn đó trong mình trở thành một cái nếp sống, và từ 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 đó nó lan ra những cái khác. Ví dụ mình đi mình đi chợ mình mua rau, mình đi mình đi lên xe để mình di chuyển một cái địa điểm, mình kết thúc cái hành trình mình rất là dễ dàng để mình mở lời cảm ơn bác tài xế đã lái xe một cách cái ý thức của mình nó rất là rõ ràng là mình nhờ bác tài xế, mình nhờ cái người lái xe này mà mình di chuyển tới được cái địa điểm này. Mặc dù mình cũng có trả tiền nhưng mà đâu có phải người tài xế nào cũng giống như người tài xế nào đâu. Có những người lái rất là hay, rất là giỏi, rất là à, dễ chịu, nhưng mà có những người họ lái mà mình sợ luôn, mình không dám đi đâu. Cho nên là mình có một cái hành trình mà an toàn, có một hành trình mà mình thấy tới nơi là mình thấy thoải mái, mình thấy đã tới được. Ừ. Là mình trân quý cái điều đó và mình rất dễ dàng mình cảm ơn người lái xe. Thì bất cứ cái hoạt động nào ở trong trong cuộc đời mình cũng đều có thể phát khởi cái lòng biết ơn ấy, khi mà cái ý thức của mình về đầu đầu lại ở trong giây phút hiện tại của sự sống, và nhờ cái sự đầu lại của ý thức đó mà mình tiếp xúc một cách sâu sắc với giây phút hiện tại, với cái hiện thực của cuộc sống, mà mình thấy cái sự kết nối một cách rất là cụ thể, rất là rõ ràng giữa mình với những cái cảnh quan xung quanh, với cái khung cảnh xung quanh, có con người, có con cún, có con chim, hay có cái cây, có bóng mát, thì mình kết nối với những cái hiện thực ở trong cái khung cảnh đó, thì mình rất là dễ dàng phát khởi được cái lòng biết ơn của mình với những cái đối tượng đó. Bởi vì ờ, tất cả những cái đối tượng đó khi mà mình tiếp xúc bằng chánh niệm đó, thì mình đều thấy con chim nó cũng đang nuôi mình, mà cái cây nó cũng đang nuôi mình, cái dòng nước nó cũng đang nuôi mình, cái dây điện kia nó cũng đang giúp đỡ, nó cũng đang nuôi cho mình. Thì nếu mà mình thấy được như vậy làm sao mình không biết ơn được. Cho nên và mình càng có chánh niệm, mình càng có tỉnh thức, thì mình luôn luôn sống trong ân sủng của cuộc đời, sống trong ân sủng của thiên nhiên, của tự nhiên, của đất trời. Mà giáo lý Thiên Chúa giáo thì nói đó là ân sủng của Chúa, mình đang sống trong ân sủng của Chúa. Nhưng mà giáo lý Phật giáo thì nó mình đang sống trong cái ân huệ của cuộc đời, của đất trời, của nhân duyên đang nuôi dưỡng mình, đang đang nâng đỡ cho mình trong từng giây từng phút. Hãy bắt đầu bằng chánh niệm trong đời sống hàng ngày. Hãy bắt đầu bằng bữa cơm của mình, bữa ăn của mình, 3 bữa ăn của mình trong một ngày. Thì ý thức về lòng biết ơn nó dễ dàng cho mình một cái thật lòng, cho mình một cái biểu hiện rất là chân thật. Cảm ơn thầy. Ở đây thì không biết là cái bạn Hiếu có đang nghe không, và các bạn có đang theo dõi chương trình hay không. Nhưng mà bản thân con ấy, qua cái chia sẻ của thầy thì con thấy rút ra mấy cái ý, tức là trước hết là mình phải có cái ý thức tỉnh giác. Cái này có phải là bên làng Mai ấy, là hay nói là có hiểu mới có thương, phải không thầy? Tức là mình phải hiểu sâu sắc về cái những cái giây phút hiện tại mà mình đang nhận được. Và ở đây cái thú vị nhất là thầy nói về cái biết ơn cả sự đau khổ.
Tức là biết ơn những cái khổ đau, những cái khó khăn trong cuộc sống, những cái điều bất như ý, ngay cả khi người yêu bỏ, hay là ngay cả là mình không đạt được một cái gì đó làm cho mình tổn thương hoặc mình đau khổ, thì mình vẫn lật nó lại, gọi là lật cái góc nhìn, đúng không thầy? Cái góc nhìn để mình thấy cái giá trị của cái khổ đau đó, giống như là nó giúp cho mình trưởng thành hơn, đúng không ạ? Là cái biết ơn cả cái khổ đau. Một cái nữa đó, con thấy cái thầy nói cái thực tập của pháp môn Làng Mai rất là hay, tức là cái lòng biết ơn nó cũng giống như là một cái hạt giống ở trong mình, đúng không thầy? Mà mình cần phải tưới mỗi ngày thì mới có được là cái lòng biết ơn từ trong thâm tâm của mình ra. Chứ còn nếu mình không nuôi á, thì mình không có, và mình chỉ trở thành, đúng là nói nó sáo rỗng, nói như một cái máy, tức là chỉ có biết là người ta cho mình cái đó, người ta giúp mình cái đó thì mình nói cảm ơn với một cái sự sáo rỗng. Thì đúng là cần phải có cái sự biết ơn từ bên trong. Thành ra đối với con, nhiều khi con cũng thấy rất là thú vị là ở chỗ đấy, có những người con giúp họ không biết ơn, nhưng mà họ cầm cái tay mình, hoặc là một cái ánh nhìn của họ rơm rơm, thì con cũng đã cảm nhận được cái là thực sự trong lòng họ có một cái sự biết ơn rất là thật. Và cái điều đó nhiều khi không cần cái lời biết ơn. Thế thành ra là đúng là phải nuôi lớn cái lòng biết ơn, nuôi lớn, đúng không thầy? Phải nuôi, mà muốn nuôi nó đó để nó có thực và nó trào ra, như thầy nói, nó tự nó nở hoa, thì mình phải thực tập mỗi ngày. Ở đây thì bên Làng Mai là có thực tập, ví dụ ăn cơm trong chánh niệm, tức là trước khi ăn thì mình đọc 5 lời quán nguyện, quán nguyện phải không thầy? Tức là phải biết ơn những người trồng ra những cái thức ăn đó, để cảm ơn trời đất, ánh nắng mặt trời, xong rồi nói chung là cảm ơn cả vũ trụ, cảm ơn những cái sự tương tức mà nó có thể hội tụ lại để nó có được một cái thức ăn. Thậm chí cảm ơn người nấu, cảm ơn những người đã cho mình được những cái thức ăn để nuôi sống mình. Thì với con, cái cách thực tập con thấy đúng là nó phải nuôi lớn. Ví dụ khi con đi thực tập các khóa tu Làng Mai thì con thích nhất ấy, cái cách là sáng ngủ dậy mình đi vô chả răng, cái này thầy Nhất Hạnh cũng nói, thì mình biết ơn ngay cái răng của mình, tức là mình vẫn còn răng để mình nhai rồi mình biết ơn nước, có nước để mình rửa mặt mình này kia. Thì từ những cái nhỏ nhỏ đó, không biết bạn hỏi câu đó tôi rất là thích, nếu không biết có bạn có đang nghe không, và bạn hiểu ở đây các giá trị hồi nãy giờ thầy chia sẻ là cái đó mình phải tưới đó, tưới mỗi ngày thì nó mới có đủ lớn thì từ nó mới nở hoa. Và cái lòng biết ơn chân thành nhiều khi không cần lời nói, qua cái sự cử chỉ, cái năng lượng đó nó toát ra một cách vi diệu lắm. Bản thân con cũng thế, con không thích những cái lời cảm ơn sáo rỗng. Nhiều khi chỉ gặp một cái người mà với cái ánh mắt họ thực sự họ đang rất là biết ơn, thì nó cũng làm cho mình rất là xúc động. Thế thì những cái phương pháp thực tập của Làng Mai như thầy chia sẻ đó là từ cái cảm ơn tất cả mọi điều nhỏ nhặt trong đời sống, thậm chí biết ơn cái đau khổ, biết ơn những cái trở ngại, rồi biết ơn mọi thứ. Nhưng để có cái biết ơn mọi thứ đó mỗi ngày ấy, thì thầy có dùng cái từ là mình phải có cái chánh niệm gọi là ý thức tỉnh giác, đúng không thầy? Thầy có thể chia sẻ thêm về cái ý thức tỉnh giác, bởi vì ở đây có nhiều người chưa hiểu. Con thì con hiểu nôm na là mình lật cái góc nhìn đi, hay là mình nhìn sâu vào để mình thấy
thấy hết các cái nguồn gốc để mình biết ơn. Thì thầy có thể chia sẻ sâu thêm về cái nhìn, cái để nó khơi được cái lòng biết ơn, cái mà để cho các bạn đó gọi là giống như nước phân á, để tưới cho cái hạt giống biết ơn nó lớn lên. Đó là thầy nói là ý thức tỉnh giác ạ. Thầy có thể chia sẻ một cách sâu hơn và đơn giản hơn, dễ hiểu hơn, đúng không ạ? Tức là chất liệu để mình tưới cây thì nó cụ thể. Cách thì con thấy rồi, cách là mỗi ngày trong cuộc sống hàng ngày, từ như thầy nói là mình chỉ cần biết mình trả tiền cho ông taxi hay là ông Grab, thế nhưng mà mình có một cái lời cảm ơn bởi vì họ đã lái xe an toàn, hoặc họ lái xe để đưa mình đến. Thì thầy có thể chia sẻ thêm một chút cái đó được không? Ờ, thực ra cái mà chị Châu Thổ nói là nhiều người rơi vào tình trạng là nói lời cảm ơn một cách hơi hơi có tính cách sáo rỗng. Nhưng mà thật ra là nếu mình nói sáo rỗng thì đôi khi cũng có một số người như vậy, cũng có những trường hợp là như vậy, đúng là sáo rỗng, là bởi vì họ họ ở trong cái hoàn cảnh kinh doanh làm ăn, hoặc là họ chỉ nói có tính cách giao thiệp thôi. Ờ, chứ không phải họ nói bằng cái đời sống của họ, thật sự của họ. Nhưng mà giống như tình trạng của em Hiếu mà đặt câu hỏi này, thì em không phải nói bằng sáo rỗng, nhưng mà thật ra đó là mình sống đời sống của đạo đức luân lý. Chúng ta có hai cái mức bình thường, đó là mọi người thường sống á, thì sống trong đạo đức luân lý. Đạo đức luân lý thì ai đưa cái gì cho mình á, thì mình cảm ơn người đó, thì Dạ. đó là đạo đức luân lý. Nhưng mà mình có thể bước lên một bước nữa, đó là đạo đức ứng dụng. Đạo đức ứng dụng thì là mình nói, mình cũng ai cho mình cái gì, ai đưa cho mình cái gì mình nhận được. Cái sự giúp đỡ, cái sự hiến tặng cái gì thì mình cũng cảm ơn, nhưng mà mình cảm ơn một cách là có ý thức hơn, có sự nhận thức hơn, là mình ý thức rất rõ về cái sự tiếp nhận của mình được tiếp nhận, mình được thừa hưởng, mình được nâng đỡ, mình được giúp đỡ từ người đó. Mình ý thức rõ cái điều đó, ý thức rõ là mình đang được nhờ, nhờ nhờ cái sự giúp đỡ này. Ví dụ như là nếu mình đứng ờ, giữa trời nắng mà mình có một cái cây để mình núp bóng, thì đúng thì mình, nếu mà mình ý thức rõ ràng á, mình ý thức tỉnh giác của mình nó sáng, nó sâu á, thì mình rõ ràng là mình rất là đang được nhờ cái cây này. à, Nếu mà không có cái cây chắc mình nóng, mình nắng, mình chịu mất, có thể là rơi vào tình trạng đó. Nhưng mà cứ nhờ có cái cây này, mặc dù cái cây nhỏ xíu, nhưng mà nó cũng đủ cái bóng để cho mình núp được, nó che cho mình được, thì mình rất là biết ơn cái cây đó. Thì thực tập đời sống chánh niệm tỉnh giác á, là một cái nếp sống à, rất là văn minh. Gọi là bây giờ đó gọi là văn minh tâm linh, và văn minh tỉnh thức. Ở đây là một cái mốt, một cái mốt sống, à, một cái à, Trên life, một trào cái lưu một cái trend, một trên. cái trend, một Dạ. một cái trend, mà trend thuộc gọi là văn minh á, chứ không phải là nó chỉ là một cái phong trào đơn thuần, mà nó có chất lượng, nó có triết lý, và nó có cái sự tác động làm cho đời sống của cái người mà sống theo cái nếp sống đó nó chất lượng, nó tăng lên, cái văn hóa nó lớn lên, cái nhân cách của người đó nó lớn lên. Và hạnh phúc cũng lớn lên theo, đúng không thầy? Và tất nhiên là hạnh phúc lớn lên, bởi vì hạnh phúc là nó là cái hoa của cái cây chánh niệm thôi, cái cây tỉnh thức thôi. Dạ. Thì à, sống chánh niệm là, nói một cách đơn giản là mình làm cái gì
thì mình đặt cái tâm ý của mình vào đó, đặt cái sự ý thức của mình vào đó. Ví dụ như là bình thường mình vừa ăn cơm, mình vừa lướt điện thoại, thì thế bây giờ mình ăn cơm chánh niệm là mình không lướt điện thoại nữa, mình không coi tivi nữa, mình tắt hết và mình chỉ ăn cơm thôi. Và mình ăn và mình tiếp xúc với cơm, với thức ăn, mình biết, mình ý thức rõ ràng, và cả nó mặn hay là nó nhạt, hay là nó ngọt, hay là nó béo, nó bùi, mình mình ý thức được, mình cảm thụ được một cách rõ ràng từng cái điều nó đang diễn ra, ừ, nơi giây phút hiện tại. Và mình ăn một cái bữa ăn như vậy nó rất là thú vị. Và nếu mà mình khó ở lại với cái bữa ăn đó, thì thỉnh thoảng mình phải hít vào thật sâu và mình thở ra thật chậm, để cho tâm ý của mình nó trở về lại trong giây phút hiện tại, nó đầu trở lại, nó trú trở lại. Đôi khi cái tâm ý của mình nó rất là dễ bay nhảy chỗ này chỗ kia, quá khứ tương lai tùm lum hết. Thì cái hơi thở đó, hơi thở là một cái phương tiện rất là hay, rất là tuyệt vời, cực kỳ tuyệt vời, để cho mình kéo cái tâm ý của mình trở về lại trong giây phút hiện tại. Có đôi khi bây giờ có nhiều bạn trẻ, có người yêu rủ nhau đi cà phê, đi vô cà phê, kêu mỗi người một ly nước uống, nhưng mà kêu xong rồi ờ, người ta mang nước uống đi cho mình, hai người để hai cái ly đó và cắm cắm mặt vào trong cái điện thoại. Đôi khi là đi ăn kem, nhưng mà người ta mang kem ra xong rồi chụp một cái hình để up và lên mạng xã hội, xong rồi là theo dõi ở trên điện thoại thôi, còn cái kem á, nó chảy nước luôn cũng không biết luôn. Thì Đúng đó là là không thời không có chánh niệm gì hết, không có tỉnh thức gì hết. Mình bị cái điện thoại nó cuốn mình đi, nó nuốt nuốt chửng mình bị cái mạng xã hội nó nuốt chửng mình. Thành ra mình không có sống được trong giây phút hiện tại, mình sống một thế giới của ở đâu á. Thành ra sống tỉnh thức, sống chánh niệm là một cái nghệ thuật rất là hay ho, và rất là làm cho cái chất lượng cuộc sống của mình nó rất là được nâng cao. Mình chỉ cần đơn giản thôi, mình làm cái gì làm một việc thôi. Khi mình rửa bát thì mình chỉ chú ý vào cái chuyện rửa bát thôi. Khi mình ăn cơm thì mình chỉ chú ý vào chuyện ăn cơm thôi. Khi mình đi bộ thì mình chỉ chú ý tới cái chuyện đi bộ thôi. Đó. Thì mình chưa có khả năng để mình sống cả ngày của mình trong cái điều đó, thì mình chọn một vài cái sinh hoạt của mình. Ví dụ như khi mình đánh răng, thì cái thời gian đó không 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 ai mà hối mình, không ai ờ, cướp của mình hết. Đằng nào ngày nào mình cũng phải chải răng, thì cái thời gian mà mình chải răng đó 1-2 phút gì đó, thì mình sống với cái giây phút đó. Giống như là chị cho thôi chia sẻ đó, là mình phát khởi cái ý thức tỉnh giác lên, ồ mình đang còn răng để chải. Đó là một cái điều rất là và mình biết ơn cái sự may mắn này. Và mình khi mà cái ý niệm biết ơn đó nó phát khởi cái, thì cái hạnh phúc nó lập tức nó đi theo, lập tức nó xuất hiện. Giống như bóng với hình, biết ơn với hạnh phúc là giống như bóng với hình vậy đó, có cái này là có cái kia, và ngược lại có cái kia cũng là có cái này. Thì mình có thể chọn một số cái sinh hoạt trong đời sống, với như đánh răng, rửa mặt, hoặc là rửa tay. Bất cứ lúc nào mình rửa tay thì mình chỉ rửa tay thôi, đừng đừng vừa rửa tay vừa nói chuyện, đừng vừa rửa tay vừa nghĩa cái điện thoại. Rửa tay thì chỉ mình có thể chọn một vài cái sinh hoạt như vậy, và mình thực tập. Khi mình chọn rồi thì mình phải cam kết, mình thực tập rất là nghiêm túc với cái sinh hoạt đó, là làm cái việc đó thì chỉ một và một thôi, và đặt cái ý thức vào đó. Đó là mình luyện tập đời sống tỉnh thức trải nghiệm của mình. Và khi mà có ý thức tỉnh giác thì tự nhiên cái lòng biết ơn nó nở hoa, tự nhiên cái hạnh phúc nó đi tới, tự nhiên cái bình yên nó xuất hiện. Cái chánh niệm nó rất là cái năng lượng chánh niệm nó rất là màu nhiệm như vậy. Nó là cái basic, nó là cái nền tảng để cho những cái gì mà mình ao ước đó, những cái gì mà mình ao ước nhất trong cuộc đời này á, là hạnh phúc, là bình an, là
an ổn, thì nó đều được sinh ra bằng cái năng lượng của tỉnh thức chánh niệm hết. Cho nên là thiền sư Nhất Hạnh cũng nói là chánh niệm là suối nguồn của hạnh phúc, là vậy đó. Bởi vì khi mà mình có chánh niệm thì nó là một cái đất đai, đó là một cái nền tảng hay nhất, tốt nhất để cho chánh niệm, để cho hạnh phúc nó nở hoa, nó sinh sôi. Cho nên tất cả các bạn trẻ thời bây giờ đó đều có thể rèn luyện cái nếp sống đó. Mình không cần phải làm 24 giờ trên 24 giờ như là những người siêu sao, các thầy siêu sao, nhưng mà mình chỉ cần làm một số cái hoạt động của mình thôi. Chọn, mình thấy là cái hoạt động nào mình dễ nhất cho mình chọn một vài cái, và mình chọn rồi thì mình làm cái đó rất là đàng hoàng. Và khi mà mình làm cái hoạt động đó, ví dụ khi mình dùng bữa thì trong 3 bữa mình có thể chọn một bữa thôi, một bữa nào mà mình có đủ cái không gian, đủ cái tự do đó để mình thực hiện ăn trong chánh niệm đó, thì mình ăn cái bữa đó rất là nghiêm túc, trong trong cái sự yên lặng, trong sự tỉnh giác đó. Và khi mà mình làm cái điều đó nó thuần thục, nó ờ, nó thực sự có tỉnh giác và nó nuôi dưỡng mình, thì tự động á, khi mình thấy nó tốt đẹp á, tự động nó sẽ lan ra những cái hoạt động khác. Và một ngày nào đó mình sực tỉnh ra, mình thấy là ăn cơm mà không mở điện thoại, không coi tivi á, nó hay hơn là ăn cơm mà vừa ăn cơm vừa coi điện thoại vừa coi tivi. Nó hay lắm, nó rất là dễ chịu, nó rất là bình yên, nó rất là hạnh phúc, mà không cần những cái yếu tố đó nữa. Nhưng mà điều đó là mình phải cần một thời gian luyện tập, phải có ý chí, phải xác lập phải xác lập ý chí là cái điều này mình cần làm, mình cần rèn luyện như vậy đó. Đây là thiết lập một đời sống tỉnh thức. Đời sống tỉnh thức thì nó phải cần có ý chí. Mình thấy cái điều đó cần làm và mình làm. Cảm ơn thầy. Đúng là bắt đầu từ một cái, cái đó là cái rất là hay ạ. Và thực ra ban đầu con cũng thực tập chỉ có ý thức là mình ăn chậm và không nói chuyện. Mình thành thói quen thì không phải một bữa đâu ạ, thành 3 bữa bây giờ đều như vậy. Mà khi mình ăn trong một cái nhóm bạn mà không có thực tập cùng mà nói chuyện nhiều á, thì làm cho cái tâm mình khó chịu đi lên. Thành ra là đúng là phải bắt đầu từ một điểm. Cảm ơn thầy. Dạ. Và bây giờ thì xin bên ban biên tập cho biết được cái câu hỏi thứ hai của tuần này ạ. Dạ, ban biên tập, con xin trình bày câu hỏi thứ hai từ một bạn 28 tuổi ạ. Con đang tuổi và con mới lấy chồng. Chồng con thì vốn là sếp của con. Trước đây con là thư ký của anh. Con cũng rất ngưỡng mộ anh vì làm việc rất là khủng khiếp, quên ăn quên ngủ, không có thời gian để tập tành hay là giải trí, ờ, để kiếm tiền. Bây giờ làm vợ anh, yêu thương anh nhiều hơn, con lại lo lắng vì với cách sinh hoạt của anh như vậy thì sẽ ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe lâu dài. Khi con nói anh ấy là bớt kiếm tiền để dành thời gian cho việc chăm sóc sức khỏe, thì anh ấy luôn cự nữ con là muốn có tiền để đảm bảo cho cuộc sống gia đình đầy đủ thì buộc phải hy sinh tuổi thọ của mình, sức khỏe của mình. Cái gì cũng muốn thì không được. Với anh ấy thì tiền mới là quan trọng nhất. Con rất là lo lắng nhưng bất lực vì không biết phải nói gì với chồng. Dạ, đây là câu hỏi thứ hai ạ. Yeah. Cảm ơn bạn, cảm ơn Thảo. Thực sự thì đây là một câu hỏi lớn đúng không thầy? Là một cái vấn đề lớn của xu thế hiện nay. Các bạn, nhất là các bạn trẻ và trung niên, đều đang bị cái thời cuộc nó cuốn vào cái guồng, gọi là guồng máy
kiếm tiền, mà cái guồng đó nó càng ngày càng khủng khiếp thầy, càng ngày càng khủng khiếp. Bởi vì con nghĩ cái thế hệ của tụi con ấy, không có đặt nặng cái vấn đề về tiền, vì đời sống nó rất là đơn giản. Thời chiến tranh hay sau chiến tranh nó nghèo đói, nó không có phải là một cái thời mà kinh tế thị trường phát triển, tức là gọi là hàng hóa đó, nó chưa phát triển. Còn đến bây giờ thì con thấy khủng khiếp, nó một cái xã hội mà hàng hóa nó quá dư thừa, và nó luôn luôn đổi mới và luôn luôn cuốn hút con người ta. Và cái điều đó nó giống như một cái nam châm để hút tất cả mọi người, mọi lứa tuổi, trừ cái tuổi già như tụi con thôi. Còn lại đó gần như là ở các cái lứa tuổi thì các bạn, nhất là các bạn đã có gia đình, thì họ cứ nghĩ là buộc phải có tiền mới có hạnh phúc, có tiền mới có mọi thứ, bởi vì cái gì cũng phải cần tiền. Đi bệnh viện thì muốn có cái giường tốt, có điều kiện chăm sóc tốt thì phải có tiền thì mới đi dịch vụ, đi bệnh viện ở nước ngoài, rồi là mua hàng hóa, mua xe, những cái đó nó lôi cuốn các bạn khủng khiếp lắm. Thì ở đây ấy, nó rất quý là ở chỗ là một cái người bên cạnh cái người kiếm tiền, bên cạnh cái người bị hút kiếm tiền, nhưng mà lại là lệ thuộc. Bởi vì đúng, khi chồng nói là kiếm tiền để lo cho gia đình và lo cho bản thân vợ cũng nhiều khi cũng cần phải nhiều tiền để có cuộc sống đầy đủ. Thế nhưng mà khi có tình yêu thương ấy thì lại lo lắng. Đó là một cái mâu thuẫn, cái xung đột của một cái người mà không phải đang lao vào kiếm tiền. Chứ con nghĩ cái người mà đang lao vào kiếm tiền như con Thiêu Thân, bây giờ mình nói họ không nghe, và họ cũng chưa tỉnh thức để họ đặt ra những cái câu hỏi này. Nhưng mà cái người bên cạnh mà nhìn thấy lo ngại, đặt ra một cái xung đột giữa quyền lợi với một cái bên cũng muốn khuyên bảo hay là muốn thay đổi được chồng mình, thì đây cũng là một cái tâm trạng mà con nghĩ là cũng rất là hay ạ. Dạ, và rất là mong thầy có thể chia sẻ được cái điều này. Dạ, mời thầy. Cảm ơn chị Châu Thổ. Cảm ơn Thảo đặt câu hỏi. Thực ra trong câu hỏi này thì thầy Từ Thông thấy một cái điều mà không được nói ra ở trong câu hỏi này, đó là cái sự lo lắng của chị uh, cho chồng của mình, cho ba, cho bố của đứa bé. Nhưng mà trong cái sự lo lắng đó nó có cái sự ích kỷ của mình. Ích kỷ ở đây là à, trong ngoặc kép không phải là tiêu cực, không phải là ích kỷ tiêu cực. Thì đương nhiên người phụ nữ ở trong gia đình là phải có điều đó, không ích kỷ không được. Đó là chất liệu ở trong gia đình, nó phải có, nó cần chất liệu cưng ở trong gia đình, mà người mà vun vẹn tổ ấm đó cần. Cho nên đó, khi mà chị trao đổi với anh về cái quan tâm của mình đó, thì chị làm sao để bớt cái chất liệu của sự ích kỷ đã xuống, và làm sao để mình nói cái quan tâm của mình bằng cái sự thấu hiểu, bằng cái gọi là mình đứng đúng cái vị trí của anh để mình hiểu, thì nó sẽ có tác dụng. Còn nếu mà mình nói mà trong cái dòng của mình, trong cái cung dòng của mình có sự lo lắng, mình có sự buồn phiền, mình có cái sự trách móc ở trong đó đó, thì nó sẽ phản tác dụng. Bởi vì anh đi kiếm tiền và anh bán mạng để anh kiếm tiền như vậy, thì anh cũng đang nghĩ là anh kiếm tiền cho gia đình này, cho vợ, cho con. Anh đang nghĩ như vậy mà. Trong khi mình nghĩ
Trong khi cái nghĩ của mình trách móc, mình buồn phiền, mình lo lắng, có nghĩa là mình không công nhận cái sự hy sinh đó của ảnh, thì nó sẽ không có tác dụng, mặc dù đôi khi là không nói ra, nhưng cái năng lượng thể hiện của hai người nó sẽ va vào nhau, nó, nó sẽ tương tác bằng năng lượng. Cho nên là cái thiền sư Nhất Hạnh có nhắc chúng ta đó, thấu hiểu chính là yêu thương. Khi mình nói là mình yêu thương ảnh, thì mình thực sự thấu hiểu ảnh, như là đứng vào đúng cái vị trí của ảnh để mình thấu hiểu chưa, hay là mình cần anh bỏ thêm chút thời gian cho mình, bỏ thêm chút thời gian cho con và cho mình, cho vợ. Tại sao ờ, anh bỏ bê mình như vậy? Tại sao anh ờ, quan trọng tiền bạc hơn là cái gia đình này? Đôi khi cái ngôn ngữ mình nói là như vậy, nhưng mà phải dịch lại á, là tại sao anh quan trọng tiền bạc hơn tôi? Thì làm sao đó, làm sao làm sao để để mình tỉnh thức lại, và mình gạt bớt, bỏ xuống cái ích kỷ đó của mình. Và để mà có thể bỏ bỏ bớt xuống đó, thì mình thể hiện bằng đời sống của mình. Thay vì mình kêu ảnh phải chăm sóc, phải để thời gian để chăm sóc sức khỏe, thì mình hãy chăm sóc ảnh bằng tất cả cái sự cảm thông và thấu hiểu, chứ không phải là mình đòi hỏi ảnh. Cố nhiên là cái sự đòi hỏi, cái sự ích kỷ đó rất là người thôi, rất là người, rất là bình thường, rất là người. Nó không phải quá xấu xa đâu, nhưng mà nó chưa đủ để mà cảm thông, chưa đủ để mà chan hòa với nhau, nó chưa đủ để cho mình à, đánh đồng mạnh. Cho nên làm sao chị cứ hãy chăm sóc ảnh bằng tất cả cái sự cảm thông của mình. Và nếu mà mình thấy mình nói ra mà mình chưa gạt bớt cái sự ích kỷ của mình chưa đủ cái sự cảm thông cao độ, thì mình hãy để đại, từ từ hãy nói, mà hãy chăm sóc bằng những hành động, một ly nước chanh, hay là một cái ờ, cử chỉ, ví dụ như là bóp vai, hay là ờ, ờ, khăn khăn mát để lau mặt. Ví dụ những cái cử chỉ rất là đời thường, nhưng mà rất là tận chân tình của mình ở trong đó, mình chăm sóc để chứng tỏ là để cho cái lòng của mình nó được truyền tải qua cái điều đó. Mình quan tâm tới con người này, mình quan tâm tới tất cả vấn đề của con người này, sức khỏe, tình trạng, vui buồn, cảm xúc, rất là nhiều thứ. Còn nếu mà mình chỉ căng nhằn thôi á, thì càng ngày càng mình mình càng căng nhằn, mình càng đòi hỏi, thì càng ngày nó càng xa cách nhau thôi. Thì thay vì là hết giờ làm á, anh sẽ về nhà, và anh có thể đem một ít việc về nhà để xử lý. Mà nếu mà người người vợ ở trong nhà cứ cằn nhằn, cứ kêu sao anh không nghỉ đi, sao anh không lấy thế này thế kia, thì anh từ từ anh sẽ lấy cớ là chưa hết việc, anh sẽ ở lại công ty, hoặc là anh đi kiếm một cái không gian khác, anh tiếp tục làm việc. Bởi vì về nhà bị căng nhằn, không có không gian để xử lý nữa. Thay vì anh muốn á, là về nhà vừa xử lý việc mà vừa có cơ hội gần vợ gần con, ở trong gia đình cũng có không khí trong gia đình, thì đó là một sự cố gắng rồi. Nhưng mà cái sự cố gắng đó không được thấy, không được cảm thông,
và cái kêu gọi, cái đòi hỏi, cái càng nhằn đó lại tiếp tục xảy ra, làm cho anh à, bị phủ nhận cái sự cố gắng đó, cái ý chí đó bị phủ nhận, không được công nhận, không được nhìn thấy. Thì mình hãy hãy cẩn thận, hãy rất là sáng suốt để nhìn nhận vấn đề. Và nếu mình thực sự thương người ta thì mình phải thắp sáng ý thức tỉnh giác lên, và mình thương là mình phải làm cho người ta dễ chịu, làm cho người ta thoải mái, làm cho người ta bớt khó khăn, bớt muộn phiền, bớt đau khổ, thì đó mới thực sự là thương. Chứ còn mình làm cho người ta khó chịu thêm, làm cho người ta phải xử lý thêm vấn đề nữa, làm cho người ta có thêm vấn đề để phải bận tâm xử lý nữa, thì không thực sự thương đâu. Đôi khi mình nhân danh một cái điều khác, mình nhân danh tình thương để mình mình đẩy tới một cái vấn đề khác. Cho nên hãy rất cẩn thận. Đôi khi mình nhân danh tình yêu, kể cả cha mẹ con cái, đôi khi mình nhân danh tình thương mà mình không biết, làm tổn thương người khác. Phải rất cẩn thận điều đó. Theo con thấy thì cái ca này cũng khó đấy. Đúng rồi, những cái ca như vậy Khó. á, phải có tham vấn trực tiếp, tức là Dạ, trực tiếp. những cái người thầy á, thầy phải được hỏi lại một số vấn đề nữa, Dạ, thì mới sáng thêm, mà phải thấy thêm là vấn đề nó đang nằm ở đâu, đúng rồi thầy, đúng vấn rồi. đề nó đang Bởi nằm ở vì con đâu. cũng thấy khó, vì là nếu như mà hai người, một người thì đặt nặng cái vấn đề tiền bạc mới là quan trọng, và người vợ thì nhiều khi lại thấy cái tình tình cảm gia đình mới là quan trọng. Thì mà lại là ở vị thế mà người vợ không không phải là cái người có quyền để có thể nói người chồng nghe mình, thì đúng là khó. Bởi vì trước đây cô cũng là thư ký thôi, là đã ở dưới trướng rồi, gọi là ở ngoài đời thì gọi là dưới trướng rồi. Bây giờ về lấy làm vợ thì anh ta cũng là một người chủ gia đình mà người nắm kinh tế. Thành ra là cái người vợ ở đây rất là yêu thương, nhưng mà có thể khó thuyết phục. Với góc độ của con thì con nghĩ là có lẽ tốt nhất là bạn hãy bớt chi tiêu lại, gọi là tiêu dùng không cần nhiều đến thế, phải không thầy? Thầy Thì thầy để chứng minh rằng cắt lời dạ, chị một tí. Ở đây có một dạ, cái điểm sáng, ở đây có một điểm sáng mà cần phải công nhận, đó là thường thường á, có khá nhiều phụ nữ ở trong gia đình á, là rất quan trọng về tài chính. Nhưng dạ, mà ở đây cái chị này không quá đặt nặng cái vấn đề tài chính lên vai của dạ, chồng, thì đó là một điểm điểm cộng cho chị đó. đúng rồi thầy, Đó là điểm dạ. cộng. Ừ. Mà thương Nhưng yêu mà thực không sự phải đó. vì điểm cộng đó mà không có những cái khuyết khác. Dạ, Yeah. có thể thì cái cách thuyết Ừ. phục nó chưa có như thầy nói đó, phải có cái cách để thuyết phục. Nhưng mà đúng là cần phải gặp trực tiếp để rõ hơn cái hoàn cảnh, cái cách mới mới có thể thuyết phục được. Nhưng mà cái ở trong khả năng của người vợ thì chỉ có thể là chi tiêu nó để cái tiêu xài, cái nhu cầu về tiền là ít đi là một. Cái thứ hai, nếu mà góc độ con cứ nói là đến lúc bệnh hoặc là đến lúc chết thì cái tiền đó có giải quyết được không, thì đó là một cái Thực ra cái cách đi anh đó, thẳng vấn đề. anh trả lời là nếu muốn, không thể muốn tất cả mọi thứ được. à, Dạ, nếu muốn có tiền để có một cuộc sống gia đình cho nó thoải mái thì phải hy sinh thôi. Thì anh có ý thức đó, dạ, đó có đó là anh có là ý thức đó, chứ không phải không hoàn toàn là bán mạng, hoàn toàn là chết đắm vì cái chuyện đó đâu. Anh có ý thức đó, nhưng mà nó chưa đủ điều kiện, đó là điều kiện cần nhưng mà chưa
chưa đủ để anh có thể có một cái lối, có một cái con đường khác. Dạ. Dạ. có nhiều người có nhiều người họ họ thấy được, họ thấy được vấn đề đó, cái gì quý giá nhất của cuộc đời này, thì họ sẽ tìm cách để họ thu xếp. Dạ. Nhưng mà không phải ai cũng may mắn có thể thu xếp được đâu. Có nhiều người cũng thấy được nhưng mà không thu xếp được, cũng Đúng thấy rồi. được cái điều đáng hướng tới, cái điều đáng đáng buông bỏ nhưng mà không thu xếp được. Có nhiều hoàn cảnh nó khó lắm. Chắc thế. Con cũng nghĩ vậy. Mình ở ngoài cuộc có thể mình nói nó dễ Yeah. nhưng mà trong cuộc thì nó cũng khó, vì cơm áo gạo tiền học phí rồi cho con đi học rồi này kia nó cũng cả một vấn đề. Ngay hôm qua con vừa đi cà phê với bạn thì bạn cũng đang nói là đang khó khăn nhờ tìm kế toán, bởi vì cái cô kế toán 40 tuổi thì con đứa con hai vợ chồng cùng đi làm, thì đứa con mới có là lớp 3 lớp 4 gì mà tự đạp xe đi học, không có người đưa tại vì hai vợ chồng đều đi làm việc. Thế đến lúc con bị tai nạn xảy ra đụng xe rồi thì vợ chồng lại cãi nhau, bởi vì anh chồng lại nói vợ phải nghỉ việc đi để chăm con, vợ thì nói tôi cũng đi kiếm tiền, tôi cũng phải phụ này kia, thì anh cũng phải này nọ. Thế thì xảy ra xung đột của hai vợ chồng, và cuối cùng chị vợ đành phải, vì lương ít hơn thì đành phải xin nghỉ việc để cho chồng đi làm. Thành ra đúng, thầy nói đúng, có những cái hoàn cảnh họ cũng ý thức được nhưng mà họ không thể. Nhưng mà con cũng nghĩ là chắc phải đến cái tuổi lớn hơn, người ta hay nói là từ 30 đến 40 là cái gì tiền bạc quan trọng hơn. Từ 20 30 thì tình yêu là gọi là số 1, đến từ 30 đến 40 là tiền bạc là số 1, nhưng mà từ 40 đến 50 gì đó trở lên thì mới sức khỏe mới là số 1. Có lẽ đó là quy luật của cuộc sống, phải không thầy? Dạ. Dạ. Và bây giờ thời gian thì cũng hết, và nếu bạn mà có cái vấn đề đó cần thiết thì liên hệ với ban biên tập để có thể gặp riêng và trao đổi thêm riêng, và thầy hoặc là trong ban biên tập có thể tìm cách để chia sẻ thêm khi hiểu rõ được tính cách cũng như là mối quan hệ của hai người, thì mới có thể là bằng một cái cách thực tập của đạo Bụt để giúp bạn có một cái lối thoát nó nhẹ nhàng, từ ái, hệ hòa hợp, mà có thể vẫn có tiền, không nhiều nhưng mà vẫn có tiền, phải không thầy? Và đồng thời cùng giữ được sức khỏe, cùng giữ được thời gian để cho vun đắp hạnh phúc của gia đình. Một lần nữa thì con rất là cảm ơn thầy, cảm ơn ban biên tập và cảm ơn tất cả các bạn hiện nay đang theo dõi kênh Tâm Hỏi Tâm Đáp của chúng tôi, và sẽ hẹn gặp lại các bạn ở tuần sau, và hy vọng tuần sau ban biên tập sẽ cung cấp cho chúng tôi những cái câu hỏi của các bạn gửi đến, rất là nhiều điều thú vị trong cuộc sống. Dạ, con xin được cảm ơn Xin cảm thầy. ơn chị Châu Thổ, cảm ơn ekip chương trình và tất cả mọi người lắng nghe.